Dạ, dạ. Chứ. Hello. Chào anh em. Hello. Boom. Dun. Ok. Cái đầu trên này nó làm sao đây này? Anh em có thấy một cái đoạn màu đen ở trên góc trái không? Rồi ok. Hello, chào anh em. Xin chào tất cả anh em. Hôm nay chúng ta tiếp tục quay trở lại với Oxygen Not Included. Nào, bật tí nhạc lên nào. Parkside. Ok. Rồi. Ngày hôm nay chúng ta sẽ xây thêm một số cái mô hình trồng cây, nông trại các thứ, rồi là kèm theo đó là chúng ta sẽ tự động hóa cho tất cả những cái nông trại này luôn. Thì chiều nay tôi đã ngồi tôi dùng con píp để tôi trồng hết toàn bộ những số lúa mì ở đây rồi. Đấy. Và trong này thì cái nhiệt độ nó cũng đã đến cái ngưỡng nó dùng được, như này nó đã dùng ok rồi, nó bắt đầu nó phát triển bình thường rồi. Đấy. Nhiệt độ đây đó, rất lạnh luôn, tầm 20 mấy độ này nữa. Dưới này thì ấm hơn chút. Tí chơi Stranded như hơn sớm rồi trong quan bảo nhỉ. Ok anh em, tôi nhớ rồi. Có anh em bảo là cái mái đấy phải xây xong cái tường xong thì mới xây được tiếp. Thì ok. Đây, hôm nay tôi sẽ trước tiên là tự động hóa cho cái này trước này. Đó, tự động hóa cho cái này trước. Đấy. Tôi sẽ kẹp luôn ở đây, kẹp luôn đầu tải đây. Đây nó với được hết. Tôi sẽ kẹp đầu tải vào đây. Rồi. Điện cái đoạn nào ổn đi không? Đây đi, trực tiếp luôn. Mai tôi lười học quá, nghĩ đến vi phân tích phân đạo hàm mà thích ngán. Ôi trời, nghỉ Tết thế thôi, nghỉ nhiều lú hết người ra rồi. Nghỉ Tết thế thôi, anh em đòi nghỉ lắm thế. Hello ông. Chào anh em, chào tất cả anh em. Đây, tôi phải làm tự động hóa ở đây, không cái chỗ này nó tối hết. Chuyển vào trong kho này chữ này. Lượng đồ ăn ổn. Cho tôi đi học từ tuần trước rồi, bây giờ mới đi học à? Thì theo đa số thì là sẽ là ngày mai là thứ hai rồi. Mai thứ hai thì là gần như là các trường sẽ quay trở lại học bình thường. Vẫn còn tên xanh. Trời ơi. Speaky Scotland Seat. Bỏ đi.
Thôi lấy cũng được. Trước tiên là auto farm cái này. Tôi sẽ vào auto farm cái này. Ăn được. Đồ ăn được. Được. Gristberry. Gristberry. Nó chuyển hết về. Để bên đây nó chữ này. Có nho thì nó giữ lại lên ít. Tiêu pincha. Có tiêu thì nó giữ lại đây một ít. Ở đâu ra đất bẩn đấy nhỉ? Tự nhiên là cái tiêu ở trong này nó bị hỏng hay sao? Hello. Không bị ốm à? Người cũng đang hơi khó chịu anh em ạ. Hơi nhức đầu một tí. Hơi khó chịu một tí. Không sao. Và tôi sẽ vẫn cố gắng dọn cái này đi cho nó sạch sẽ. Hạt giống. Khi tôi sẽ trích một đường xuống dưới này, trích một đường xuống để đem về đây, mình tự xả vào đây, mình dọn hết giờ hạt giống rồi đi cho nó sạch, tự động dọn hạt giống luôn, được không? Nha. Ok. Tôi dùng một cái cổng chặn này. Đoạn này hơi khó xây đấy. Tôi chỉ trích mỗi hạt giống về thôi, hạt giống đem vào dưới này. Không thì mình thêm một cái ở đây cũng được. Thêm một cái ở đây cũng được. Thêm một cái ở đây. Tốt nhất là thêm một cái ở đây. Đấy. Tôi sẽ chuyển cái đống này xuống dưới này. Đây tôi sẽ để một cái máy nhận vật liệu. À không cần. Mình chuyển xuống đây, mình thả xuống dưới này. Đây, chuyển nó xuống dưới này. Đúng chưa? Đấy. Cái này thì sẽ nhận hạt giống và các chất hữu cơ, đất bẩn các thứ sẽ đem xuống. Nhưng mà giờ chắc là không có đất bẩn nữa đâu. Nên tôi sẽ lấy vào hạt giống thôi. Điện nữa. Auto farm hoàn toàn luôn. Cố quá, thành quá cố đó. Rồi không sao. Khi nào mà tôi ốm thì tôi sẽ, khi nào mà tôi còn không trụ được nữa thì tôi sẽ xin phép anh em. Không sao nhá. Vẫn ấy được. Vẫn chuyển tốt. Chào mừng các bạn quay trở lại Tổ Kiến. Đây là cái nhà mà, cái nhà hiện đại nhất vào đất của mẹ luôn. Anh em không thấy tự động hóa từ đầu đến đít à? Để chào việc làm cái chó thì cái chỗ này phải có hạt giống ở đây. Dọn cái này đi. À đúng rồi, tôi sẽ thay thang nhựa. Nhìn cho nó sao chuẩn. Tôi nhiều nhựa lắm rồi.
nhạc chả gì ngoài nhựa kìa. Đấy, thấy hết thằng nhựa để nó chạy. Máy tính build mất bao nhiêu tiền vậy? Bộ dàn của tôi thì đợt trước tôi mua là nói chung là tính tổng hiện tại bây giờ nó mất khoảng tầm 30 triệu. Đây. Đến thời điểm hiện tại. Đó. Ok anh em ơi. Kìa có thủy tinh, làm cái thủy tinh được nhỉ? Làm cái thủy tinh, làm cái gói pixel này. Đóng ít thủy tinh pixel này cũng không. Về trọ chưa? Tôi dọn hết về trọ rồi anh em ạ. Máy móc này tôi chuyển hết về đây rồi. Phải ok rồi. Ổn áp rồi anh em ạ. Qua dọn cả ngày hôm qua. Hay là do hôm qua dọn nhiều quá nên là ốm nhỉ? Còn một cái đoạn này mình không đào được hết nó đi nhỉ? Lại hò hét thoải mái rồi. Thì nói chuyện nó sẽ thoải mái hơn. Tuy nhiên thì nếu mà khi biệt đêm rồi thì nó cũng mình cũng giữ ý một chút. Tất nhiên thì nó vẫn không thể nào mà lấy được, nhưng mà nó vẫn hơn ở nhà. Nó tất nhiên là không thể nào mà tiệt ga tiệt bô được, nó sẽ vẫn hơn. Có cái điều hòa này ngon quá đi. Rồi, tun điện lên. Còn ga không? 70 cân ga nữa, thoải mái. Rồi anh em nhìn cái farm lúa của tôi này, nó ok hết rồi đấy. Ngon không? Quá ngon. Cho phép sử dụng thủ công. Ở đây tôi trồng 2 cái hạt Zora. Bởi cái map của cái bay của tôi là đang lạnh quá rồi. Ôi, lạnh quá này, nước lạnh quá, nước 9 độ. Tôi làm mát hơi quá tay. Ở đây để là 20 độ nhưng mà nó lạnh quá. Khổ thân. Hôm nay live đến mấy giờ thì mai 8 giờ tôi có tiếp rồi, nó phải ngủ sớm. Live đến mấy giờ là như thế nào? Nó vẫn như bình thường thôi anh em. Vẫn như bình thường thôi. Anh em nào mà mai đi học trước thì ngủ sớm thôi. Ngủ sớm xong rồi mai mà đi học. Có gì thì anh em xem lại, mai xem lại được mà. Tôi có xóa like đâu anh em. Hello Hiếu Mật L. Hôm nay có K2 không? Hôm nào chả K2K. Hôm nào mệt quá thì 1K. Tí nữa xem tình hình sức khỏe anh em ạ. Nếu không có gì thay đổi thì vẫn triển 2K như bình thường nhá. Rồi, dọn dẹp bay một tí cho nó gọn gàng. Chỗ này chắc là tôi cũng sẽ đốc hết đi. Chỗ này này đập hết. Rồi, phá hết đi. Thôi qua cho Stranded vì cho anh em ngủ sớm, nếu mai còn đi học nữa. Chờ 2 lần rồi mà không được xem trực tiếp.
Sao lại ấy thế? Chứ mấy hôm trước thì có đi học rồi anh em. À nghỉ lễ nhỉ? Nghỉ lễ quê tôi quê. Hello anh em. Hello Khoa Phan. Còn cái farm gì nữa nhỉ? À đây còn Rico này, tôi sẽ bỏ hết cái này đi, thay bằng Brisbury. Tôi có nước mát mà, tôi là nước mát thôi, rất nhiều nước mát. Tôi sẽ bơm nước mát qua để tưới cho nó. Tôi mới cài một cái mode xem cái tầm hoạt động của nó ấy. Khá là hay. Đấy. Cho Brisbury vào, nước mát lạnh vào nữa. Em nào còn bé quá, giờ mai được đi học nhanh thì các em còn hãy về cái tập anh. Mãi cả tập ca. Rico dọn đi. Có cái máy đập trứng ở để đâu được nhỉ? Để đâu đập trứng được nhỉ? Để đây đập trứng. Nhé, để đây đập trứng đấy. Trứng sống. Trứng sống này. Tôi cứ để đây. Để đây cái máy đập trứng. Để nó có với được không nhỉ? Thế là tôi phải chuyển cái này lên trên đây. Chuyển cái này lên trên, phá hai cái này đi. Phá cái này đi. Cái này nó với được đến tận đây. Mình sẽ để một cái máy đập trứng ở đây. Đó, xong thêm một cái trên này nữa. Là ok. Kéo xuống. Toàn xem lại nên không giúp được gì. Không sao mà anh em. Anh em xem ủng hộ là được. Mai hết cách ly rồi tôi phải đá phò để ăn mừng mới được. Úi trời ơi, máu quá. Chơi luôn anh em. Chết mẹ đi. Ôi trời, cái gì đấy? What the fuck? Mày thế, tí hẹo. Cái đáy. Phá cái chỗ này nguy hiểm ha. Vậy mới có thêm ca nhiễm mới đấy anh em cẩn thận. Nói chung là xong rồi đấy, nhưng mà anh em vẫn phải đề phòng tí, không nên chủ quan quá. Ra đường các thứ thì vẫn nên bịt cái khẩu trang vào. Trứng Rico này khử hết lông dài à. Quên mất tôi không copy cái kia lại. Cái này thì bao gồm là những đồ nấu đúng không? Nấu thì sẽ có là flower salad. Cái món gì nấu nữa? Flower salad. Không phải cái này. Không phải cái này. Nấm này, quả hesanen này, thịt này, thịt paku ba chỉ này, thanh dinh dưỡng này, midline này,
Milai. Custard flat. Custard flat này. Custard flower này. Đồ nấu ăn. Đó. Trứng sống. Thế thôi. Cái này sẽ là những cái mà ăn được. Cả berry nướng là berry, cả mấy cái nấu được nữa, berry này, bánh lúa mì cho phép sử dụng thủ công, bánh lúa mì BBQ, những cái đồ thức ăn cấp 2, đồ thức ăn cấp 2 thì cá nướng, real custard flat, no, nấm chiên, thức ăn ngâm, trứng ốp la, ở đây cho trứng ốp la nữa, trứng ốp la, nấm chiên, cái này có nấm chiên chưa nhỉ? Mình có ăn nấm chiên bao giờ đâu. Nấm chiên ăn cũng được, cho nó ăn đi. Nấm chiên. Bên này mỗi ngày lên mấy trăm gì? Bên ngày mỗi ngày lên mấy trăm người á, ấy gì? Ca nhiễm này. Hôm qua tôi bị ngáo, tự nhiên mua game Bustard với 2 cái music pack của nó hết 156k. Mua không có mục đích gì cả. Anh em nào muốn tôi mua có mục đích thì vào channel tôi có làm về game đấy. Game gì? Bustard. Chịu. Hoàng Võ ở nhà Tây anh em. Có con này vào đây. Giết. À quên, tôi trồng blue soon vào đây. Đó. Cái này chắc là tôi cũng sẽ phải sửa lại cái mô hình này một tí. Mô hình này sửa lại một tí. Không thì để này cũng không được. Chứ thiếu đèn. Một cái 5 ô à? Được. Nó lại hợp lý luôn. Học lên. Hết chì rồi, đào thêm chì đi. Đào thêm chì ra. Chiều nay có ông anh 35 tuổi dương tính rồi. Sao thì bây giờ chủ yếu là người ngoại quốc thôi, chứ còn người Việt thì bây giờ gần như là không có rồi. Đa số là người ngoại quốc. Bên Nhật nghe nói có phố đèn đỏ kinh lắm. Ôi trời ơi, chát lắm anh em ơi, đừng có mơ sang cái làm gì. Tiền không có để ở nhà đi. Mạch vụn băng, mát này nhiều nước thế nhở? Mát nhiều nước quá như vậy. Tôi chẳng cần mạch vụn băng lắm. Lạnh vãi lìn luôn này. Chỗ này cũng thế, nó đang lan răng này. Tiêu thụ chân không.
Hello bác, chào anh em nhá. Từ có hàm hố gì. Hello. Sao anh có cái kéo để cắt vậy, dùng mốt đi. Dùng mốt anh em. Cái mốt plier này thấy khá là hay, là tôi dùng thôi. Chọn thêm đệ nha anh em. Lấy thêm đệ nhé. Nhưng mà mấy thằng đệ này hơi cùi, lấy tạm thằng này. Rồi, một slot đặt tên đệ là anh em nào muốn nào. Anh em nào đặt tên đệ nào. Một slot đặt tên đệ. Tên ngẫu nhiên. Ui, lắm tên bố đời vậy. Hoàng Võ có rồi thấy. Ôi giờ mới thấy mà có mấy con tên dài vãi đái này. Quy Chan Song, Koromulut. Này chắc là mấy thanh niên trong hội dev của con game này cơ mà. Yeah. Emily, Woody, Leira, Paris, Jason, what the fuck, cả Jason. Đấy, thằng này là Hiếu Lợn này. Hiếu Lợn. Đấy. Hiếu Béo đi. Hiếu Lợn cũng được. Hiếu Lợn. Đấy. Đâu rồi, cho nó kiến trúc sư à, thích học kiến trúc sư à. Cho cái kỹ sư đi. Cho học kỹ sư. Thằng này Hoàng Anh à, Hoàng Anh cho chăn nuôi đi. Chăn nuôi. Chưa có hợp chất y học đúng không? Còn nhiều điểm lắm. Thoải mái. Lấy thêm lên 12 thằng đi cho nó đủ giường. Và đồ dưỡng khí để làm thêm đúng rồi, thì tôi sẽ xử lý luôn cái máy chinh chế kim loại này. Xem nào. Làm ở đâu được bây giờ anh em? Làm ở đây nhé. Hay làm trên này? Làm trên này được không? Làm sửa trên này. Tôi sẽ làm trên này. Tôi làm trên này đi. Nhưng mà bây giờ lại phải mở ra ấy thôi. Thì tôi nghĩ là lên tích hợp luôn trong này. Đó. Này thì lại vướng ống. Cũng không được. Thế thì thôi, mình làm hẳn một cái khác đi. Mình làm hẳn một cái bên này đi cho nó thoải mái nhá. Tôi sẽ làm một cái hẳn bên này đi. Một cái bên này. Cái này luôn cho thoải mái nhá. Cái này thì tự nó làm mát luôn.
Bên dưới để rộng một tí vậy. Đấy, để hẳn như thế này. Xem nó có ok hơn không? Có gì mình ấy luôn điện luôn cho nó. Mình trả điện luôn cho nó. Thì nó sẽ bỏ cái này ra. Hiếu Lợn nghe mùi xe me. No. Tôi không quen anh xe me. Ai biết xe me đâu mà Hiếu Lợn nhà tôi nó đầu óc như con lợn này, tôi gọi là Hiếu Lợn thôi. Kia này người ta là Hiếu béo, béo quá nên mới gọi là lợn. Còn Hiếu nhà tôi là óc lợn nên gọi là Hiếu Lợn. Thì đây. Ok luôn. Có khi là kéo thẳng luôn sang bên này. Đấy. Thế cho nó máu. Tích chế. Máy tích chế kim loại. Xây đá châm tích đá. Ok. Ngon. Ngon ngay. Nước à. Dẫn sang bên này một tí được không? Làm mát bên này một tí. Cái này có thể tháo ra không? Anh bé tí con dai cưng của bố Độ. Ghi Hiếu Lợn mà cứ đọc ra cái gì không được hiểu lầm anh em. Ra thì cái này nó tự có thể nó làm mát được cho nó đấy. Tự nó làm mát được cho nó. Cho nên là tôi sẽ dẫn một đoạn ống này. Đầu ra này. Đầu vào này. Không xoay được à? Cái này có xoay được không? Không xoay được. Cái này có xoay được không? Không xoay được luôn. Đùa búa. Hơi đáng chịu vậy. Mình phải xây ngược thôi. Mẹ nó cái máy nén này nó không cho mình xoay kìa. Cáu thực sự. Này đi. Chang. Lợn có dăm ba loại lợn mà anh em. Nó gì? Nó dăm ba loại lợn. Không phải là cứ liệu có nóng quá không? 90 độ liệu có nóng quá không?
Có cái mode xoay everything. Thôi cái này cái mode nữa này, lắm chuyện quá. Thì bây giờ tôi cần một ít dầu thô đây, luôn luôn đấy lên này. Bơm luôn đây lên. Hôm nào đổi chơi Stranded trước đi xem, game này dễ chán lắm. Rồi thế mà có anh em lại suốt ngày giục tôi chơi con này. Khổ thân tôi không. Chẳng qua là anh em chưa chơi con này nên anh em thấy nó chán thôi. Nhưng mà nếu mà anh em chơi thử rồi thì anh em sẽ thấy nó cuốn thực sự. Cuốn lắm. Thực sự là tôi có thể bỏ luôn cả cái này ra, không cần thiết phải dẫn ống như này đâu nhỉ. Tôi sẽ dẫn thẳng ống luôn, bỏ luôn cái đoạn ống này đi. Chế máy tinh chế làm sao làm mát được, sao lại không làm mát được? Ở đây nó ra nữa cơ mà, không sao đâu, thoải mái nhá. 1.000 này. Ok chưa? Đấy, bây giờ tôi sẽ đổ một ít nước vào đây. Chọn hết cái đống này ra. Sai chính tả kìa, phải là tráng mới đúng. Vãi cả bắt bẻ à? Vãi trưởng bắt bẻ luôn. Cắt. Nó làm nóng chất lỏng mà. Sao này nó làm nóng chất lỏng là như nào? Là sao? Bật tự động đóng chai nào. Hút cái nước ở đây lên. Sắt thành thép này, tôi chỉnh chế sắt và quặng sắt nữa. Quặng sắt tôi còn nhiều lắm anh em ơi. Này tinh chế thoải mái. Máy tinh chế tí nữa nó nóng thì phải làm thế nào nóng sao được? Nóng sao được? Nó nóng không đáng kể đâu. Sản sinh nhiệt độ 16k DTU thì đã có cái ở bên này nó làm mát sang đây, anh em không nhìn thấy à? Đây, anh em không thấy có một cái đường ống nhỏ nhỏ xinh ở đây à? Đó. Cần thiết thì tôi có thể dẫn luôn cái đường ống này sang này. Đấy. Bên dưới này đang thừa nhiệt đấy anh em. Tôi dẫn luôn sang bên này. Đây. Như thế này. Như thế này thì không bao giờ nóng được anh em. Như thế này thì không bao giờ nóng được nhỉ? Anh em hiểu chưa? Đấy, có ngay cạnh nghe. Máy làm mát ngay cạnh. Sao phải lo lắng?
Chơi game này phải có mod. Mình không thấy mình xây cái gì thì... Cái gì? Phải có mod. Mình không thấy mình xây cái gì thì như thế nào nhỉ? What the fuck? À, như nào không hiểu. Không hiểu, không hiểu. Trên nước bẩn ở đây là lên 81 độ rồi cơ. Ngoại đoái nhỉ. Ngoại đoái quá. Đổ nước ở đây coi. Tự động đóng chai bật rồi mà. Ok, tháo luôn. Rồi, trình chế thử tí thép xem nào. Sắt thành thép vô cực. Chỗ này là 90, 9 tấn, 9 tấn. Rồi, chuyển đi. Này ra mà ngược ống rồi, bẩn thì sai sai. Rồi đẩy ra ngoài, đẩy CO2 ra ngoài. Chưa được anh em ạ. Đẩy hết CO2 lên ra ngoài. CO2 nó nặng hơn cho nên khá là khó. Đổ 2 loại nước đi. Ngày xưa chơi toàn cho chúng nó ăn đóng từ đất ra khổ cái gì. Ngày xưa thì tôi cũng thế. Ok, bye bye anh em FA. Tức là ông xây rồi thì ông thấy nó là chân không và không biết cái ông đang xây là gì, nhưng mà nó vẫn giữ nguyên công cụ ấy. Xây rồi thì ông thấy nó là chân không và không biết là thì mà nó vẫn giữ. À, có phải đái thế. Khó nhỉ, cái thì khó đấy. Ô trời, cái này nóng thế. Hơi nước. Ok, tháo thôi.
Tôi sẽ bịt cái chỗ này lại. Đúng ra ở chỗ này mình lót gạch cái này. Anh dai lên trên này cho em phát. Rồi đấy, anh muốn làm gì làm đi. Ok luôn. Rồi. Chạy máy. Thôi quặng sắt thì được 90 thôi. Vô cực thì là vãi đái quá. Dọn đồ đạc xong hết chưa? Xong rồi anh em ơi. Xong hết rồi nhá. Chơi mắc băng đào ra 2 mạch một núi lửa, một mạch nước bẩn ngay bay luôn, có nên chơi tiếp không? Một núi lửa vàng, một nước bẩn ngay bay luôn thì có nên chơi tiếp không? Đã mới chưa có 50 cycle mà chưa có đầu bảo hộ nữa, lại teo chim thì không thấy cây lau. Thì anh em cứ đào ra ngoài mà tìm cây lau thôi. Sao lại bỏ được? Có nước bẩn, mạch nước bẩn rất là ngon đấy, nước bẩn cực kỳ ngon, rồi cộng thêm cả núi lửa vàng thì sau này anh em sẽ không lo bị ấy. Thì việc trước mắt thì tốt nhất là anh em cứ đóng cái mạch vàng lại, mở cái mạch nước bẩn ra. Cái mạch nước bẩn thì nó sẽ có vi khuẩn, nhưng mà anh em dùng để tưới cây thì thoải mái, không sao cả. Tưới cây rất là ngon, mà cái nhiệt độ của nó ở trong cái ngưỡng cũng xịn nữa. Nó trong cái ngưỡng 30 độ cho nên là anh em làm mát cũng dễ. Để tôi có 2 mạch nước bẩn ở đây rất là ngon luôn. Tôi chỉ cần lọc ra, sau đó là tôi đem đi làm mát một tí là ngon trim luôn. Ui, nhìn này, mắc công suất này luôn này. Ngon không anh em? Quá được luôn. Quá ổn áp luôn. Có khi tôi phá mẹ cái này ra nhỉ, để cho 2 máy chạy luôn. Đúng không? Thế vừa lấy tôi phá mẹ cái viên ở đây ra này. Rồi, mắc công suất luôn này. Đó, anh em thấy ngon không? Mắc công suất máy tô bin luôn này. 200 độ mắc công suất cho máy tô bin luôn. Tại sao Claw nặng hơn CO2 nhưng mà Claw lại bay lên trên CO2 lại bay xuống? Cái logic game là thế. Thì tôi biết thế nào được. Logic game nó vậy rồi. Game nó bảo thế, sao tôi biết được? Tôi sẽ tự phá cái này ra. Có thể sẽ phải đổ nước lại. Tháo đi. Tôi sẽ xuống tôi tháo cái này ra. Đây có cái chân không nó chặn lại này. Xây nhanh không mất. Ok. Ngon trim. Ngon. Đấy, ở đây sẽ là mát luôn này. Ở đây nó sẽ cấp nhiệt cho 2 máy nó chạy. Đúng ra là một máy ở đây nữa thì ok này nhờ. Tôi sẽ cho thêm một máy nữa ở đây thì ngon hơn. Chỗ này hơi hẹp, tôi sẽ hơi hẹp. Một máy nữa.
Đây có vừa không? Thiếu à? Substream rồi. What the fuck? Alo. Cái này là do YouTube rồi anh em ạ. Alo. What the fuck? Không nghe gì tôi nói gì luôn à? Alo, được chưa anh em? Tôi xem preview vẫn ok mà nhỉ? Sao tự nhiên mình sập thì YouTube láo rồi. YouTube bị ngáo rồi. Ok nhá. Chứ mạng tôi là vẫn ổn mà. Mạng tôi vẫn xanh lè nhá. Ở cái OBS của tôi là vẫn xanh lè. Rồi, chắc là YouTube đến giờ nó ngáo đấy. Thôi, anh em nào chưa được thì F5 nhé. F5 đi anh em. F5 điện thoại thì thoát ra vào lại. Ok, chúng ta tiếp tục. Mốt rắn vòng cái tên là gì thầy? Roll Snake. Roll Snake đi thầy. Vãi trưởng thầy. Ổ này không phải ổ kiến. Ổ chuột rồi. Ok nhá. Cái này nó đang hoạt động ở 300 độ thì ngon quá này. Có vẻ như là đang bị thừa nhiệt đi. Kìa sao lại ra.
200 độ lên 300 độ nó vách cả đái thật. Đợi nó chạy xong cái đoạn này tôi sẽ sửa lại cái đoạn này một tí. Ở đây thì 6 độ, mà bên này thì mấy trăm độ để vách thật. Chịu luôn. Ok chưa? Ổn chưa? Chỗ này tôi sẽ mở rộng ra một tí. Anh em nào chưa xem được thì sao tôi nghe được anh nói mà F5 anh ơi. F5 thôi anh em. Thì anh em bảo anh em khác F5 thôi. Chắc ít nước quá cho nó quay vòng vòng ấy, không phải ít nước đâu. Chỗ này là thừa nhiệt quá ấy. Thừa nhiệt quá anh em. Tôi sẽ làm vài cái tua bin ở đây cho nó triệt tiêu hết cái nhiệt ở đây đi là ổn ngay. Tôi dùng về kim loại nữa. Đấy, mở ra. Sau này tôi sẽ xây chì đi. Để xây bằng nhôm được thì ngon. Xây bằng nhôm được thì ngon. Làm cái này cần tản nhiệt cho nhiệt độ đều ra không? Không chứ không cần lắm đâu. Không có thì càng tốt, nhưng mà không có thì thôi, không cần đâu. Ui, để mẹ mắc công suất luôn này, vãi đái không? Anh em thấy vãi đái không? Nó đang chạy mắc công suất luôn này. Ngăn luôn cái chỗ này lại cho bên này nó độc lập luôn, nhưng mà nó sẽ vẫn có truyền nhiệt cho nhau, không chung chạy nhưng mà vẫn truyền nhiệt cho nhau được. Hello ông ơi, cái hai làm gì chắc lại cho em deep, chắc lại uống nước dừa anh ấy. Đấy chuẩn để bài đấy. Thôi tạm vào đó thì tôi sẽ nghiền ít nhôm đây. Đây xây thế này là toang đấy. Đấy. Mày thế, tí này nhốt trong. Tạm thời như này đã. Coi lại xong phát hiện ra anh chơi game sinh tồn thì càng về sau mới cuốn. Lúc đầu chuối thế nào ấy thì chưa gọi là chưa tiếp cận được game anh em. Nó tạm lúc đầu thì ai chả vậy. Đối với một cái con game mới thì mình sẽ cần một chút thời gian để làm quen nó. Sau khi mà mình nắm bắt được những cái đồ vật rồi là những đồ những cái thứ mà giúp mình có thể sinh tồn được trong con game đấy thì
giúp mình chiến ok hơn. Rồi móc cái này ra. Hôm mai đi học rồi chán vờ lờ, anh em phải vui lên, đi gặp bạn gặp bè ra lại chán. Nghỉ Tết ở nhà mãi thì mà không chán à? Mà. Tôi dùng nhôm cho nó truyền nhiệt ok, nhôm truyền nhiệt tốt lắm anh em ạ. Cho một thằng nó vận hành máy ra. Hàng võ này. Để mình nhiều kỹ năng phết rồi nhá. Lịch học dày gấp đôi vui cái gì nữa. Thế vừa rồi anh em không học online à? Học online thì nó mới... Học online là có cái vui của nó mà. Lại không được học online à? Thế buồn nhỉ. Thằng này tôi phải xây nó rộng ra một tí cho nó ổn áp. Nước bẩn này. Nước bẩn thì dọn dẹp đi. Dọn dẹp đi. Dọn hết đi. Không để cái gì bên trong hết. Tôi sẽ đổ nước... nước biển đi. Nước biển ở chỗ này đầy. Nước muối, nước biển thì thế này. Nước muối đi. Đó, đúng rồi đó, đúng rồi đó. Đó, đem cái này ra. Đổ dày nước một tí. Kho chứa không khả dụng này như này. Chiều học online, sáng học trên lớp thì vui cái về. Đã thế thì còn chép bao nhiêu nữa. Khổ. Rồi thì cố lên. Đã được đi học là sướng rồi. Còn hơn là cứ ngồi ở nhà lú hết cả người ra. Mệt lắm anh em ạ. Tuổi nhà nhiều nó mỏi người. Đi học thì có thể đi làm thêm được cho nó khỏe người ra. Ngồi nhà mệt lắm. Đấy. Chưa, vừa đủ đấy nhỉ? Vừa đủ. Rồi tạm dừng đi.
xây từ bên trong vào anh em ạ, từ trong ra nhầm, xây từ trong ra thì nó sẽ cố gắng sống mà về Lào thôi. Đứa con độc có đông nào à? Ê bạn ơi, bạn có thể chạy ra ngoài này rồi bạn xây không? Tại chúa, bạn vui tính vẽ đái, thề luôn. Lái bị sao mà xoay đều đấy, YouTube nó ngáo đấy. Tôi có làm gì đâu, mạng tôi vẫn ngon mà, tôi chuyển xuống dưới này là mạng ngon lắm anh em ạ. Không như ở nhà đâu. Mạng ở nhà thằng VNPT nó vớ vẩn, ở đây mạng ngon lắm. Không dám bù láo đâu. Chân không. Đấy. Ok đúng không? Nước biển nước thứ thì ngắm hết vào đây được hết. Nước bẩn, à không, nước bẩn thì nước muối, nước biển thì ngắm hết vào đây, cho hết vào đây, cho tất vào. Ấy tôi quên, mình sẽ phải tách một số thứ ra ở đây. Cứ 5 ô một thì mình sẽ tách ra. Ở đây 1 này, 1 2 3 4 5. Đây một cái. Đúng không? 1 2 3 4 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. Đây, ở đây một cái nữa. Nhôm nhôm. Đó, thì ở đây phải có một cái lỗ thoát nước ở đây. Biển đổ thế thôi, 100 cân hơi nước ở trong này đây này. Đấy, nối vào. Đợi nó xây xong hết thì tôi bịt cái chỗ này lại. Mày có thể nào đứng ở trên để xây không? Đứng ở dưới kẹt 3 giờ. YouTube chơi đồ mạnh quá. Mấy hôm nay nó bị ngáo đây anh em. Nó chắc là vừa được nghỉ dịch xong nên là nó ngáo đấy. Trèo lên trên mà xây đứng ở đấy lại bị hoảng giờ. Đã hay hoảng thì không đấy cơ. Trời, tôi đóng cho 3 quả máy nó vào thì tuổi cho. Đấy. Này. Bố đời mẹ luôn. Tháo luôn. Đói thì ăn đi, cứ kêu này nào này. Hiếu lợn này, cho xuống dưới đi. Cả ba.
Chim sớm các thứ đều cộng hết rồi. Nhiệt độ cái này cho nó tự làm mát đi. Không được, cái dây này là nó lại lấy luôn cái này làm mát đi. Ngắt cái này ra. Đây, như thế. Vuốt sang. Ok, như này lại ngáo rồi. Thế này vuốt sang. Đấy, cọc xuống. Phá cái này đi. Hello anh em, mô hình trồng lúa thế nào rồi? Trồng lúa đây anh ấy, ông ơi, xong hết rồi, mượt rồi. Giờ là cứ thế là thu hoạch thôi. Trong CO2 nên là cũng không sợ bị thối. Trên này thì oxy bẩn này. Tôi cho tôi sẽ đặt một cái lọc oxy bẩn ở trên. Như thế cho nó sạch, nhìn cho nó sạch sẽ. Nhìn oxy thì lúc nào nó cũng có cái thiện cảm hơn đúng không? Rồi sắp được rồi đấy, sắp xong rồi. Ở đây thì cứ 5 độ thì nó sẽ dừng lại. Rồi, bây giờ mình sẽ tiến hành triển thôi. Vô cực. Thì có sắt tinh chế, có đồ tinh chế rồi. Cái này tôi phá luôn đi. Móc lên.
Tôi chơi Oasis vật vã làm lạnh các kiểu. Xây trồng lúa, xong map đếch có lúa. Cái bị ảo à, cái map đấy làm gì có lúa, toàn cát không lấy đâu lúa. Bác cả trưởng. Ngoài bay thì vàng khè mà không lọc thì cứ nói oxy có thiện cảm. Đâu? Vàng khè đâu? À bên này á? Không, bên này phải để màu vàng nó mới đẹp chứ, nó mới đúng cái tông màu chủ đạo của màu vàng chứ. Cái này lọc hết đi thì nhìn nó có ra cái thể thống gì đâu. Cái này không lọc nhá, cái này không lọc. Bên này phải để oxy bẩn. Đấy, phải để oxy bẩn. Ở bên này thôi, kệ. Chuyện này hết chất lọc như này. Nhà thiếu gì cát đâu. Nhà chả gì ngoài cát cả. Xây được chỗ này không? Chắc là không, phá ra. Bên kia cơ hướng dẫn cái mô hình thu hoạch gỗ đi, chưa hiểu gì. Còn cái mô hình này thì Lam thì chả đăng rồi đấy. Có cái gì đâu, thực ra là đổ nước hai bên ấy. Đây nhá, để tí nữa nó chín thì nó tự đổ nước, chẳng qua là dùng cái phương pháp đếm thôi, đếm giờ thôi mà. Nó hút nước từ đây lên cái mô hình đồng hồ cát thế thầy. Cái đồng hồ cát đó. Bơm lên, khi nào đủ nước thì bắt đầu là sẽ bật lên, cho đổ nước từ trên xuống, bơm nước từ dưới này lên cho đổ trên xuống. Nó thành một cái dây dài ngoằng này này. Đó. Thì nó sẽ tự thu hoạch thôi. Sao mấy cái cây này lại chín trước nhỉ? Có mấy cái cây này lại chín trước này. Đây này, 400 này, đây này. Đó. Có mấy cây dưới là chín trước, đội em chả hiểu kiểu gì. Có 2 mạch oxy bẩn thì làm gì giờ? 2 mạch oxy bẩn thì đóng kín lại. Đóng kín lại, đợi thần linh phù hộ. Nhưng mà thực ra thì oxy bẩn thì anh em có thể nuôi púp được. Làm mát một tí đi cho nuôi púp được. Tận dụng cái tô bin hơi nước đi, làm mát ra đi rồi. Tự thu hoạch mà. Trồng thì trồng bằng píp rồi. Cái này lần trước trồng bằng píp, trồng bao nhiêu lâu mới được. Cái này trồng bằng píp đấy, trồng tự nhiên không phải mất đất với lại nước. Cứ 18 ngày thu hoạch lần. Đấy, cứ 18 ngày được một lần. Nói chung là cứ trồng nhiều ra thôi, tự thu hoạch hết. Thì đây thì nó sẽ dụng hết thằng dưới này, chỉ việc là đặt máy là hút đi thôi. Nhưng mà hiện tại thì đầu tải vẫn để đây, chưa biết là hút đi đâu đây này. Chưa có cái mô hình để mà xử lý nó, chưa có cái mô hình mà dùng ethanol. Thêm một cái mô hình dùng ethanol nữa thì nó sẽ cho đầu ra là đất bẩn, trồng nuôi cua gì đấy. Không thì lấy ethanol để làm điện cũng được. Đấy là tùy. Còn nếu mà dùng lấy để lấy đất bẩn ấy, thì nó sẽ tuần hoàn luôn, thì cái điện sinh ra của thằng ethanol thì nó sẽ tự duy trì luôn cả cái hệ thống này. Nuôi púp ra slam là nấm oxy nuôi cá. Đúng rồi. Nghĩa là nước chảy thành thác thì cành cây nó rụng. Đúng rồi. Nó chảy giữ trong một khoảng thời gian bao nhiêu lâu đấy. Ở đây thì tôi cài, ở đây cài là 200 giây. Để 200 giây. Để 120 thì lại không kịp rụng. Đấy, lần trước để rồi, lần trước để 120 thì không kịp rụng, kéo lên 200 giây thì nó lại kịp rụng. Cho nó rụng hết xong rồi bắt đầu đóng nước vào, đợi. Đếm ngược lại. Đếm đúng 18 ngày. Cái này thì cứ chia ra thôi. Ở đây là có cái van nhỏ để đếm 50g một giây. Đếm lên cứ bao nhiêu giây đấy. Khi nào đầy cái chỗ này thì nói chung là nó sẽ quanh đâu mất đó khoảng 10.800 giây.
Đấy, thì mình sẽ chia nhỏ ra mà ấy thôi, chia nhỏ cái gam cái này ra mà đếm thôi. Cái cây chín chắc là do nó trồng trước. Không, nhưng mà tôi nhớ là có đợt là tôi đã đổ nước cho nó rụng hết rồi cơ, cho nó ngập nó rụng hết rồi cơ, mà chả hiểu tại sao nó vẫn đấy. Tôi trồng trước là trồng ở trên này mà. Cành cây không auto rụng hả? Hình như là không rụng, không tự rụng. Hình như là có, xem một cái nào nhỉ. Có tự dụng đây này, có tự dụng mà, nhưng mà nó lâu lắm, nó lâu dụng lắm. Nó tương tự như cái mấy cái cây kia thôi. Nếu mà lâu quá thì nó sẽ vẫn tự dụng thôi, nhưng mà nó lâu lắm, đợi mất mấy ngày đó thì nó mới dụng á. Quay trở lại với cái này đi. Đấy, có điện ở đây này, làm mát cũng ổn nữa. Này, chấp mọi thể loại dầu nóng ấy. Đấy, dùng hẳn 3 cái tua bin hơi nước này, vừa cấp điện đấy vừa ấy luôn cho nó. Có khi nào mà tách được riêng luôn cái này ra không nhỉ? Tôi thử tách ra xem nó có ấy không nhá. Tôi thử tách ra xem. Dùng cái pin thông minh đi. Đấy, xong thì mình tự tách cái này ra. Dùng cái pin thông minh thì xong mình tự tách ra. Có vẻ như là không được ok cho lắm nhỉ. Điện vẫn thiếu đúng không? Thôi mình bỏ cái ý tưởng này đi, mình không tách được độc lập nó đâu. Gọi là mình sẽ trả lại điện cho nó được bao nhiêu thì được thôi. Ở đây thì trả lại 500, ở đây thì 200 300. Nói chung là trả lại khoảng tầm 800 cũng không ấy được, không gì được. Cái này nó vẫn ấy nhất, là nó vẫn nóng nhất. Ở đây nước 147. Nói chung là mình chủ yếu là lấy để làm mát cái máy tinh chế này, dùng được lâu dài này. Cái này cao quá. Để sư nó cái cổng vận chuyển ở đây. Đấy. Cái này này. Cái điện ra. Tạm thế thôi, chứ mình cũng chưa ấy vội. Cái này nó chữa năng lượng được này. Hello không? Thế Slack của thầy nhỉ? Nuôi Slack. Đi tìm chỗ nuôi Slack.
Quên. Rồi select. Nuôi select. Quên. Đặc sản của cái map này mà lại không nuôi thì select. 96 đấy. Nó phải lên mặt hàng nữa nhỉ. Lên tiếp một cái hàng nữa thì mình còn để máy để viết nữa. Cho xem mạch tự động của khu cây á, mạch tự động đấy có gì đâu, chỉ là mấy cảm biến nối với cửa đấy mà. Đây mạch đây, buffer đây nhá, anh em chụp màn hình lại nhá. Đấy, anh em chụp màn hình lại nhá. Mẹ select. Snake được chưa? Khổ quá thầy ơi, vừa mới ấy xong nên là vẫn còn hơi lưu lưỡi. Thầy căng thế, cắt thế. Thầy nên thì bảo em cắt từ thành nha. Đầu tháng mà cắt thế. Report tội phản âm. Report à? Trục trở ở đây. À ông Cường dạo này không thấy ra video nữa nhỉ? Dạo này không thấy ra video nữa. Được vài bữa rồi. Đây này. Đó. Đó. Chính là nó đó. Nó giữ trong vòng khoảng 200 giây này. Đó. Dụng hết. Đấy, dụng thì thôi, nó nhả nước ra. Như thế đó. Chỉ vậy thôi. Chúng ta có gỗ ở đây. Thầy là đến thang. No. Oh my god. No. Ai lại bảo là đến tháng bao giờ? Nói chung là phép tắc làm theo đúng ấy thôi mà, có cái gì đâu mà. Làm thế là đúng mà, anh em cũng hưởng ứng mà. Làm gì đây ông? Tôi vừa kiểm tra xong hết đúng không? Đang nuôi rắn. Đừng nuôi rắn thì thầy Hiếu thầy nói thì mới nhớ. Thầy Hiếu thầy nói xong rồi giờ mới nhớ đây. Quên mất thì không có cái đặc sản của cái map này mà lại quên mất thì. Choán. Quá choán. À mà quên. Cái này thì how to cạo lông. Cạo đuôi. Không ổn rồi. Cái này thì sao cạo đuôi ta? Đây hai ô. Bên dưới này hơi hẹp. Không có chỗ cho nó ăn. Không có chỗ chăm sóc. Đặt sứ cái chạm này ra trước đi. Một cái chạm này. Cái tỉa lông nữa.
Thế chắc là tầm này là ok. Mình sẽ bớt lại 117 108 99 90 99 này. Xây vuông vuông như thế này thì ok đấy. Tiếp lên trên này nữa. Chiều này là 9, nên là vừa đủ một cái máy vừa đủ một cái máy. Ố, thằng đệ điên. Thầy Nam béo. Ừ. À, đệ mới này. Xây dựng trứng rột kích thích. Được rồi, thằng này xây dựng thì ngon này. Thằng này tăng sức mạnh, không có vị. Thằng này ngon hơn này. Thầy Hiếu ngờ. Cạo lông 3 thì cộng chạm chăm sóc 2 cộng một cọc cho ăn bằng 6 ô, thêm một thằng thả, thêm một chỗ thả nữa. Hello anh Giai. Không biết ông giời nào nghĩ ra cái trò này nhỉ. Chí vậy. Sau một ngày nghỉ Strand Deep mạnh luôn anh. Để cái title video Roll Snake to tướng. Hóa ra định lừa anh em. Quên thôi mà. Làm gì mà căng. Thầy dạo này toàn dạy mô hình lung tung. Bạn thích cho. Con Snake nó ăn gì? Con Snake nó ăn như con hát ấy. Ăn y xỉ con hát. Mà nó cho mình cạo lông được. Ăn gì, ăn cái gì nó cũng thải ra than. Nhưng mà nó cạo lông được. Đấy. Khổ lắm anh em ạ. Khổ, hôm nay mang nhầm giáo án thôi mà anh em. Quá, tắc trách. Khổ, tắc trách. Cái mốt gì mà nắm đồ dị thế. Đâu, thực ra là chỉ có thêm mỗi cái ấy thôi. Thêm mỗi cái cây cactus này. Cái cây này. Ôi chết mẹ, thật nhiều CO2 quá hay sao ấy. Đúng không? Ôi dồi ôi. Đéo phải. CO2 đâu ra nhỉ? Trên này đổ xuống à? Tôi chọn mẹ rồi. Thôi. Bịt. Thế cho nên nhanh. Nói chung là con gì không làm mà đòi có ăn thì có ăn. Ơi ức. Quên là do thầy không chơi đồ đấy. Ôi trời. Đồ dạo này nó hơi bị kém chất lượng. Thế à? Làm một khu gỗ thế kia là khỏi cần dầu luôn. Ừ đấy. Gỗ này. Mà tôi chưa có cái khu để tinh chế ethanol này mà. Chưa có khu tinh chế ethanol. Cái đấy tôi xây sau vậy. Tôi cứ tích gỗ ở đây đã. Tôi xây sẵn cả máy nhận vật liệu băng tải cái thứ rồi. Sau này mình chỉ cần mình kéo băng tải đi thôi. Đệ nó sẽ nhàn tênh, không phải làm gì cả. Đệ của tôi là nó xịn sò nhất rồi. Lúc nào cũng được ăn ngon mặc đẹp. Ê, lại ngáo rồi này em ơi. Trời ơi, cứu nó. Cứu đi. Lại còn đào cái kia đi. Lại hồn. Này không tự. Thầy Nam không tự đào được à? Mỗi cái đá sa thạch không đào được thì bó tay.com. Cục màu đỏ là cactus thì còn cục màu xanh là cục gì? Đó. Đâu?
Đây này, đây là cái cây Spiky Succulent. Đó, đây là cái hạt của nó. Đây là seed. Với lại đây là cái cây cái cactus flat đâu nhỉ? Cái này là cactus flat nướng này. Grill cactus flat. Có cái cactus thì nó chuyển về mất rồi. Nó đút ở đây rồi sao này này. Nó có cái cactus flat. Thức ăn này. Đây, cactus flat đây. Cactus flower. Một cái cây xương rồng cho hai loại này, cho hai cái này. Một là hoa, hai là cái gọi là cái tán cây, không phải quả. Thôi đi ngủ mà mai cho tích phân. Ok ông ơi. Cục màu xanh là túi nước cái túi nước cái này cái aquabird nhá. Đây là túi nước. Cái này giã ra là cho nước đấy. Mỗi cái đấy được 1000 nước, 1 tấn nước. Khá là ngon, trụ nước đầu game được. Bởi vì con này lúc đầu game là khởi đầu là Biome the Forest mà. Biome the Forest nên là cũng hơi thiếu nước, có cái đấy là cũng đỡ. Nếu mà mình ra đào ra ngoài sớm có cái đấy là đỡ nước. Cũng được 1000 1 tấn nước ấy. Cũng khá ổn. Thơm xoa. Đứng đây có đào được không? Rất là đào được. Chạm. Lấy một cái chạm tỉa lông ra. Để đây một cái đồ ăn. Đồ ăn với lại yến thả. Ok, tôi làm 2 chuồng. Cái gì mà tứng hoài vậy? Đấy. Thêm quả này nữa. Đúng rồi. Đấy. Rồi. Vừa khít lỗ đít cái máy luôn. 99. Đến đây thôi. Cắt lại. Bỏ cái đoạn trên đi. Mod hết hay tôi không được update vậy? Không, cái này là mod mà. Cái này là mod, cái mod của cái map này, cái mod của cái trong cái mod Roll Snake này hết. Chứ không phải chính thống đâu, chứ không phải bản gốc đâu. Này lại đam mê, chào mừng trở lại sau khi trịch nào được trịch phát nào đâu. Đau lòng của quốc tôi không. Khổ khốn nạn tôi. Rồi điện xem điện đóm thế nào. Điện thì chắc là lấy luôn ở bên này sang cho nó tiện. Đấy, móc luôn bên này sang cho nó tiện. Có nguyên một đầu đây mà. Này thì không sợ quá tải. 10.000 rồi vãi đái. Hóa ra là Roll Snake là tên map, không phải mod mỗi con snake. Mod Roll Snake là cái tên mod chứ không phải tên map. Tên map là Tetramen. Còn mod Roll Snake là cái tên mod, tên của cái mod ấy. Thầy lên workshop thì gõ Roll Snake nó sẽ ra cái mod này. Nó sẽ cho mình thêm một cái map Tetramen, ở trong đấy sẽ có con Roll Snake và một số cái cây hay ho khác. Rối não. Có cái gì đâu mà rối não, mang tiếng là thầy giáo học thức tinh thông mà thầy. Đâu rồi? Torch Roll
Snake Net à? Cái con này là Runner Snake. Top Runner Snake. Mình nuôi top thôi. Mình nuôi con top Snake Net. Rồi bắt nó ra. Tôi có một con ở đây này. Bấm mẹ bấm tấn công thì ăn cức. Em chỉ nói được câu này thôi. Cho dù có ai đi nữa. Chuẩn bị này phải bật thêm một hệ thống điện phân nữa. Đang hết oxy rồi. Rồi để mới có giường chưa đấy. Thi thoảng để ngủ góc hệ thống vẫn còn giường mà. Thừa giường mẹ luôn. Nhưng mà cái gì đấy, áp suất à? Thiếu áp suất mất rồi. Thiếu oxy rồi. Thiếu oxy rồi. Thiếu oxy. Trong nhà đang thiếu oxy. Cái này chuẩn bị này phải thêm một cái điện phân nữa. Phải thêm bằng đệ nữa đi. Ôi giời ơi. Tưởng tối nay bị gỡ cờ lê hả suýt. Rượt sắt. Đào bới lấy thêm bằng nữa không nhỉ? Tôi đang thiếu oxy quá. Hay là thôi. Tôi đang bảo thôi chả lấy nữa. Tôi đang thiếu oxy quá. Đợi xây xong rồi lấy nhá. Đợi xây xong cái điện phân thì lấy. Hôm nay đang cố gắng là tập trung vào farm. Tập trung vào cái farm đã. Tôi xem là con này nó ăn những cái gì nào. Cát, đá granite, đá magma, đá san thạch, đá châm tích, thủy tinh núi lửa. Trò ăn hết. Ăn đi. Em chỉ nói được câu này thôi. Đấy, đi rồi bật nốt hệ thống kia. Bình thường thì nhớ tên cái mốt mà mình lưu mô hình có cả cái hệ thống để xây lần sau không? Blueprint thế ơi. Blueprint nhá. Lâu không dùng cái đấy thì quên mất mất gì. Nhưng mà Blueprint đấy. Nhưng mà cái đấy nó nhiều lỗi quá. Bỏ dẹp. Cái đấy cũng hay. Nhưng mà nó lắm lỗi quá. Cười thì mà tươi thế nhỉ. Hôm nào mình đang trong nhóm ấy này. Cười nhé, cái răng. Cười hở cái này 10 cái răng. Sao lại vẫn 99 100 cả 99. Thêm 3 ô nữa thôi.
Dưới này sẽ thêm bao này. Đó. Nhạc mới đi. Ôi tôi chỉ có cái nhạc huyền thoại thôi anh em ạ. Tôi chỉ có cái nhạc huyền thoại này thôi. Sợ bản quyền lắm anh em. Con lông bóng này. Anh chỉ mở được bài này thôi. Cho dù em có nói chi nữa, nó vẫn to hơn cái phòng nuôi. Đó, tôi ghép lại, tôi bo nó lại là được mà. Thêm một đấy, thế này được mà. Đó, đi chưa? Sao được 95 ô thế này? Bỏ một viên ra. Bỏ viên này ra. 99 bỏ 3 ô. Đúng rồi, 99 bỏ 3 ô thôi chứ sao lại. Vấn đề là rắn đâu, thầy xây lại cái chuồng không tính cái gì lươn anh em. Rắn đấy á, chẳng có nó chưa đẻ thôi à. Rắn đây, rắn thép đàng hoàng luôn nè. Rắn thép luôn nha. Rắn đuôi thép đấy. Ôi nhưng mà nó sắp chết bố mất rồi đâu. Thôi thì bắt con dưới này đi, bắt con dưới này đi. Bắt con dưới lên. Bắt. Đây. Đúng rồi. Thôi nó trúng hết rồi đây. Cái này thì mình phải chuyển đổi thức ăn một chút. Không cho nó ăn cái này được. Roll snake leg. Đấy thì cái này mình phải chỉnh lại một tí. Con này thì nó chỉ tăng tỷ lệ đẻ trứng khi mà nó ăn cái gì ta? Roll snake tăng ăn thủy tinh núi lửa. Thủy tinh núi lửa. Đây, bỏ hết cho thủy tinh núi lửa thôi. Roll snake thủy tinh núi lửa. Rồi. Vẫn đấy, có rắn rồi. Có rắn ngay. Sao nó chưa xây được cái này nhỉ? À đây. Thiếu thang. Chỗ này tôi đang định để một cái này, một cái thùng lưu trữ vào đây. Cái này cho thủy tinh núi lửa vào đây. Khoáng sản. Đút ít thủy tinh núi lửa vào đây. Ấy, tích có cái gì đây? Còn nhiều thủy tinh núi lửa không nhỉ? Hình như là cũng không nhiều lắm đâu ấy. 7 tấn không nhiều lắm. Thôi được rồi, lấy giống xong rồi mình làm gì làm. Gây giống ra, gây cái giống ấy ra. Chủ yếu lấy thép là chính. Có nên lấy thêm không nhỉ? Rồi làm tiếp cái hệ thống này đi. Làm
làm tiếp. 90 thôi, đô mình cũng thế 90 thôi. Sắt thép, sắt thành thép thì tôi thép thì ôi giời, bao giờ mới hết cái đống nước này nhỉ? Dừng cái này con. Nước ở đây nước nóng luôn ấy. 60 độ. Cáo già hôm nay không thấy đâu nhỉ? Thì chắc là bận rồi chứ con. Không phải bảo người ta là cáo già thế, người ta tự ái. Được chưa nhỉ? Đấy. Mấy con này nó cao tuổi hết rồi thế này. Liệu có kịp đẻ quả không? Chắc là đẻ được. Chắc là vẫn kịp đẻ được. 33% trên một ngày thì 3 ngày nữa thì chắc vẫn đẻ được, vẫn đẻ kịp. Này 61 ngày, 2 ngày nữa đẻ được. Con này nhìn hay vậy, snake red. Đấy, có snake rồi. Có snake ngay. Chỉ ép xài băng tải. Băng tải khác gì những cái hệ thống nước với khí đâu anh em. Thực ra là nó chỉ là chuyển chất rắn thôi. Anh em tưởng tượng cái máy nhận vật liệu này là nó như là cái máy bơm chẳng hạn thế. Có điều là nó không bơm nước, không bơm chất lỏng mà nó bơm chất rắn thôi. Cái này để nhặt chất rắn lên bỏ vào đây thì cái đầu tải nó đóng vai trò như là cái máy bơm này, nó bơm nước đi. Đấy, cái máy hút này sẽ đóng vai trò giống như cái phần dưới của cái máy bơm này. Anh em thấy có cái vòi của cái máy bơm không? Thì nó đóng vai trò của cái vòi của cái máy bơm đấy. Nó sẽ cấp nguyên liệu cho cái đầu tải này, truyền đầu tải đi thôi chứ còn cái gì đâu mà phải hướng dẫn anh em. Đấy, còn hệ thống đi đường ray thì nó sẽ như là ống thôi, nó như là ống nước thôi. Đây này, nó hướng dẫn rồi. Đây là đầu ra này, đây là đầu vào này. Cái đầu trắng này là đầu vào, đầu xanh là đầu ra đấy. Anh em xây nó như nước thôi. Xây nó như hệ thống nước, hệ thống khí ấy. Chẳng qua là nó là cái hệ thống vận chuyển chất rắn, thế thôi. Có 3 loại chất, một là chất lỏng, 2 là chất khí. Thì cái băng tải nó là cái hệ thống vận chuyển chất rắn. Vân vân, thôi bỏ đi, lấy thằng khác. 700 cân khí ga. Tôi cần thêm không thấy nó tuôn điện nhỉ. Chinh cả hai chắc strand deep ấy. Cố lốt cả cái điện phân này nữa.
bắt qua cái này. Đó, đi riêng chứ không chơi đi chung nữa. Một cái đầu thừa ra thì đi chung thôi. Điện nào thằng ấy đi, điện nào thằng đi, không trùng trả gì hết. Đào thêm tí chì mà xây điện. Cái là nhiều chì lắm, mình chưa đào hết thôi. Bắc. Ôi, rớt nước. Ok. Vẫn ổn, vẫn trong tầm kiểm soát. Này, ngập mất rồi. Có chết không? Siêu hai đây rồi này. Hỏng hết rồi. Thôi bỏ cái đống nước này đi. Oh no. Này, bao giờ hết nước thì tôi sẽ kéo luôn đấy lên đi. Đấy. Không thì như thế này cũng được. Như này là ok rồi. Thầy khoái cái cách ông đào vậy. Sao lại khoái vậy? Còn ngoài này sao nó không đào nữa nhỉ? Đục hết rồi. Cách tôi có cái gì mà khoái? Đào lấy mấy cái nguyên liệu của nó thôi. Ok, bye bye thầy. Bye bye thầy. Mai lại tiếp tục à? Tiếp tục. Sao lại rảnh rỗi này thầy? Hiếu rảnh rỗi đi lau đi. Đi xây cái này đi, cho nó xây nốt cái này đi. Dây tự động. Hỗ trợ Only nhiều người xem.
Chơi Stranded thì cũng nhiều người xem mà, nhiều anh em thích Stranded mà. Không nén nữa thì nào. Đấy, hai hệ thống này thì cũng thoải mái, oxy mà dùng. Cái gì đây? What the fuck? Rồi nha, rồi nha. Cái này nó bị chặn này. Phải xây kiểu này, móc qua đây, móc qua đây. Cửa này vẫn vào được mà. Dọn hết đồ linh tinh ra đi. Trước rồi tôi đã chuẩn bị sẵn ở đây rồi, là chỉ được bật thôi. Đấu nốt ống là chuẩn bị bật thôi. Bây giờ đi ống kiểu gì đây này? Xuống. Cái nén không có khí mà nó cứ nén, có mất khí không? Không, thì tôi mới sửa lại rồi nên không mất được đâu. Tôi mới sửa lại đây này, cho thêm cái mạch này vào nữa, cho thêm một cái cổng này vào nữa, cho thêm một cái cổng filter ở đây nữa. Tách đôi cái này ra thì sẽ không bị. Đấy, như thế này thì sẽ không bị nhá, không bị mất khí nhá, thoải mái. Nó nén một lúc rồi nó vào được đây hết rồi. Này, oxy này đem đi bay tên lửa lúc thì cũng hết. Chả dư tí nào. Lên. Đạp xích lô. Mồi. Đom đóm đi. Đóng cute. Lấy con thằng đệ xịn thì mình chả lấy. Thôi lấy đom đóm đi. Lần sau có đệ xịn lấy tiếp.
Hoan áp suất cao. Nó hút hết khí ở trong này ra đã. Đúng rồi. Đạp đi, đạp điện đi. Đạp. Cả hai tí nữa anh em ơi. Ôi, nhà thiếu oxy quá. Chết rồi này, hỏng hết cái đống này rồi. Cái gì đây mà áp suất đây? Claw ở đâu ra đây? No, God, please. No. No. Chắc là đâu ra ấy nhỉ? Hủy thu hoạch. Thiệt hại quá tải nhiệt. Nó bằng chì thì bảo sao? Trong này nóng quá mà. Cái này chủ yếu là phosphorit thôi. Mình sẽ xây bằng sắt là ok. Cloro con Rico ý ra không phải. Không phải đâu. Lo này ở đâu ra ấy? Nó chắc là bay ở đâu đấy ở quanh đây này. Chứ Rico đâu có ấy Cloro ra đâu. Mà có đá tẩy trắng ở đâu đó quanh đây thôi. Không phải đâu nhá. Chúng Rico. Lông bọ, lông dài à? Có trứng rắn ấy. Tôi ấp trứng rắn đi. Bỏ ấp trứng rắn. Ra chlorit á? Không. Rico làm gì có ra clo đâu. Không có clo đâu. Tính ra thì cái này làm mát Cực kỳ ngon luôn. cái tô bin này từ đợt nó sửa lại thì tính ra cái tô bin này làm mát ngon vãi đái. Siêu làm mát mẹ luôn. Cái này không tháo được. Được chưa ta? Cái này chắc là ok rồi đấy. Ui, nó tuôn vào. Tháo ra. Đấy. Lại bị chặn này. Dấu hiệu kiểu gì?
chắc là như này là được đấy. Tôi chả hiểu cái gì mà oxy vô chứ, cái chui hết vào trong này này. Ui, tình hình lại sắp thừa oxy này. Cả hai stranded rồi. Ok ông ơi, có cái mốt nào tắt thông báo của công trình không, như tắt cái thiếu điện? Có mà, tôi đang dùng đấy, là cái này này, suppressor. Anh em chat chữ mod này là con mod con bot nó ấy này đấy, nó có ghi các cái mod đấy, có cái mod tắt thông báo đấy. Đây, ví dụ như kiểu này tôi tắt đi đấy thì nó sẽ không có ở đây, mặc dù là vẫn thiếu đồ đấy, nhưng mà tôi chỉ cần suppress children này. Đấy, suppress notification đấy. Ôi, khí loãng quá này. Này như nào đây? Đây, mình phải lấy thêm rồi. Ủa, lát đâu đấy? Này, thêm ở trên này nữa. Cho hẳn 3 dòng luôn. Đợi ra sợ gì mưa rơi. Bao giờ nó mới có hệ thống ống kép nhỉ, cho mình đỡ khổ. Đây. Chập luôn trên đi. Chập luôn trên này. Công trình trồng thông đến đâu rồi? Trồng thông xong lâu rồi. Xong từ 2 tập trước rồi. Trồng thông xong từ 2 tập trước rồi.
Thông lúa xong hết rồi. Đây, lúa đây. Lúa đang tươi tốt. Ui, 18 hạt lúa. Ngon đấy, được của nó đấy. Cái này giờ lắp thêm hệ thống băng tải và nữa là khỏe re à. Tôi lắp luôn. 3 cây một cái, dùng chì đi cho tiết kiệm. Thế này. Đấy. Ui, mẹ nhiều phết nhỉ. Rộng vãi đai. Đây chỗ này. Đấy, cứ 3 ô một cái này chắc ăn. Công trình tự động vĩ đại của tôi. Đầu tải đến đây là vẫn với được đúng không? Ôi thiên mẹ vừa khít lỗ đít luôn. Vừa đến đây thì nó với được luôn. Quá ngon trim luôn. Đấy, như thế này nó sẽ không thừa không thiếu. Ui, một đường ống mà 4 máy bơm là không ổn đâu. Rồi tôi tách ra rồi. Nhớ ở nhà làm sao để nó chạy được liên tục là được. À được. Sắt thế này. Không lại ra thế đâu. Ra thế đâu. Mẹ xây toàn bằng sắt không à? Chì thôi. Chì là được rồi. Đấy, được rồi. 2 máy lộn một đầu tải là được rồi. Đấy, 2 máy lộn một đầu tải. Nhỉ. Quên. Thì mình bỏ cái này đi. Bỏ cái này đi. Thôi, bỏ hết cái hàng giữa đi. Đây, bỏ hết hàng giữa đi. Đúng rồi. Tôi quên. Tại đang so le nó đang so le nhìn nó đẹp. Tôi sẽ kéo về đây. Tốn điện vãi nồi. Tốn mấy đâu. Bởi vì nó không hoạt động cùng lúc cho nên là không lo đấy đâu. Cái này có mấy đâu mà. Nó cứ khứ một cái. Nó xoay cái là nó thôi. Nó có dùng lâu đâu nên là không tốn điện mấy đâu. Nhìn thì có vẻ là nhiều thì nó tốn điện thôi. Chứ còn thực ra thì nó hoạt động không mấy đâu. Cái máy này nó hút cái xong nó đặt vào luôn là nó dừng luôn đi. Nó chỉ nhích điện một tí thôi. Nhìn thì có vẻ tốn điện nhưng mà thực ra không. Tốn vừa cũng tốn nhưng mà không tốn nhiều được cỡ thế. Nhà tôi khi thiếu đéo điện đâu. Nhà tôi chả có mẹ gì ngoài điện cả. Sắt thì càng thừa. Sắt nhiều quá. Thôi phải đầu tư mấy quả băng tải cho để nó nhàn. Kiểu phải đi nhặt.
dẫn về tận nhà luôn, ngon mẹ luôn. Mẹ không bị thối, không bị thối. Bây giờ kéo dây điện nó mới là vãi đái này. Kéo bên này sang 1.900 ở đây 1.900 rồi. Trên này 1.200 rồi. Hoạt động thì mình sẽ kéo cả trên bên này sang, kéo dây đây sang. Hơi tốn dây điện với lại các thứ thôi. Rồi. Chịch chịch. Ngon ngay. Ở chỗ này chọn hạt lúa mì này. Lúa mì nguyên liệu nấu ăn, lúa mì. Ôi, nhà thiếu oxy vậy. Nhà đang thiếu oxy vậy. Ưu tiên đào mày lên, đào mới xây lên. Sao lại đói đến chết. Hỏi chớp. Đéo để hiểu luôn á, mình đéo thì nhiều khi mình đéo để hiểu luôn á. Đéo hiểu sao chết luôn 1.300 calo, 1.300.000 calo mà đéo hiểu sao. Đéo hiểu kiểu gì. Vãi trưởng loát về tận 601 rồi. Ui, hơi chát nhỉ. Sợ. Điều thì hiểu được. Điều thì hiểu được. Thôi lại vẽ lại thôi, chịu khó ngồi vẽ lại. Đơ mẹ rồi.
Vâng. Ui ôi, xây lại tận bên này cơ. Hơi nhiều. Để tận 601 cơ mà. Thôi chịu khó vậy. Biết làm sao bây giờ. Xem lại cái tiêu thụ. Đấy, tôi bỏ mấy cái này đi, cho nó ăn mấy cái này thôi. Cho nó ăn mấy cái đồ cao cấp này, hình như là hết rồi đây này. Cho nó ăn tạm thức ăn ngâm đi. Bánh mì tiêu thì đầy ra nhưng mà nó không nấu. Xong cái oxy này đã, chắc là toang không có oxy nên nó không làm được đồ ăn. Đồ ăn đầy mà, nhiều mà. BBQ này, nhưng mà BBQ thì đút ở trong này nó không lấy được. Nên BBQ nó để trong này nó không lấy được. Real Cutter Flat. Thức ăn ngâm cũng được, ăn tuần hết đi để nó khinh đấy, nó thèm ăn đất cơ. Đúng rồi, không ăn thì chỉ ăn cất ăn ngầu rồi ơi. Mắc rớt rồi. Đào bới này ngon, thằng đào bới nhưng mà lại yêu hòa bình, hợp lý vãi đái. Xây dựng xây dựng xong đi, muốn làm gì làm. Cố lên, sắp xong rồi. Máy sao mà hỏng đấy, có khi tạp chất à. Gạch nhựa lót sàn với gạch sợi Timbo thì cái nào ngon hơn? Gạch sợi ngon hơn. Nhưng mà tùy theo, nếu mà anh em tính về trang trí thì gạch sợi sẽ ngon hơn. Đấy, nhưng mà tính về cái tốc độ chạy thì gạch nhựa sẽ ngon hơn.
Đây gạch nhựa thì gạch nhựa sẽ được tăng 50% tốc độ chạy, còn gạch trải thảm chỉ được 25 thôi. À nó còn bị trừ tốc độ chạy cơ, chạy chậm hơn, trừ tốc độ chạy này, mà nó được nhiều trang trí. Bù lại thằng này nó chỉ có 5 trang trí thôi nhưng mà được tăng tốc độ chạy. Nói chung là gạch nhựa ngon hơn. Theo cá nhân tôi thì gạch nhựa ngon hơn, dùng gạch nhựa vẫn là ngon nhất. Có định mệnh cái này không được nha, cái này là không được nha. Sao lại thổi ngược thế này, chết tôi không chứ. Ngược chết cha tôi rồi. Ổn không nhỉ? Chắc là vẫn ok đấy. Kẹt khí rồi. Đấy. Đâu kẹt gì đâu. Đấy, khí về liên tục ở đây này. Ngon nha. Đấy, xả khí ra. Bay đang thiếu oxy quá. Rồi, tiếp tục cái công trình vĩ đại của tôi đây. Đây lúa rồi thì chả lấy nó đem về nó nấu. Chắc tôi phải để một thằng ở nhà nấu ăn quá. Cho một thằng ở nhà nấu ăn. Đâu rồi? Không cái thằng nào mà nấu ăn đấy. Chốt channel. Đây. Tôi nấu ăn. Tôi tìm cái phần nấu ăn này. Trồng trọt để nấu ăn. Đấy. Ở nhà chỉ trồng trọt nấu ăn. Cho nó vô chỗ nén nước. Rồi sau đó mới chuyển vô bay. Để làm gì? Làm như thế để làm gì? Làm mát á? Tôi cần một cái máy này là mát lắm rồi anh em ạ. Đây là thành CO2 lỏng này, anh em có thấy không? CO2 lỏng mẹ luôn. Cần gì? CO2 lỏng ở đây thì chỗ này nó đủ mát mà. Thoải mái nhá. Đấy, về nhà thoải mái oxy rồi. Cần thiết thì tôi sẽ tách ra thành 2 đường. Một đường chạy dọc vào đây về bay. Chắc không cần thiết đâu. Cái này là nó cũng liên tục rồi. Nhưng mà có khi như này nó lại hơi thừa ấy. Có khi tôi sẽ vẫn dẫn về thêm một đường nữa. Nhờ.
thêm một đường riêng cho nó. Nhà chả gì ngoài trì luôn, đầy dây điện nữa luôn. Đẩy xây về cho nó đỡ phải thừa cái oxy ở đây ra, nó lại đem vào nó nén, mặc dù là mình vẫn đang thiếu oxy vãi cả đái, nhưng mà nó có oxy thừa nó đem đi nén. Này chắc là tôi sẽ bỏ cái một bên này đi. Đúng rồi, ở đây tôi sẽ vẫn cho một cái ống mắc cầu ở đây. Thừa thì vẫn đem đi. Đúng là như vậy. He he. Chính xác. Dùng sắt à? Ừ nhỉ. Cái chó nào này? Khổ quá, đã nghèo thì chứ cứ vác sắt ra mà xây thế này thì ăn cám cả lũ. Rồi đâu lại vào đấy ngay. Không có gì ăn à? Có bánh mì tiêu mà. Nhiều vậy đấy luôn. Ok, tôi đã có cái nguồn ấy rồi, giờ tôi sẽ chiên hết thành bánh mì tiêu, chuyển đi. Trứng Recco.
Trồng mẹ cái spot chia ở đây thì đấy. Đấy, như này. Được chưa nhỉ? Xì về liên tục chưa? Liên tục vậy luôn. Đấy. Cả hai đi. Ok ok. Tôi xây đốt cái này đã. Xây đốt cái băng tải này đi. Dẫn nốt cái băng tải này ra. Cày quá, vấn đề không chết thì có phải là xây xong mẹ hết rồi. Tốn phết nhỉ. Tắc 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 một phát nghe tắc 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 mà thốn tận rốn, tốn vãi đái. May là cái map này nó giàu kim loại nên là mình được xây kiểu này được. Đấy, dẫn hết lúa mì về. Hi hi hi. xây đề. Rồi, giờ chỉ cần đợi nó xây xong thôi. Tôi sẽ quét cái này. Hạt lúa mì. Mình nhiều thằng xây lắm mà. Thanh niên này ở nhà đi, không xây. Cộng xây cho chúng nó. Rồi. Ngon ngay. Ở chỗ này sẽ phải còn cái hero đi. Lần trước bo bay Nên là nó vẫn còn. cho cái van áp suất cao vào đây. Đấy, nhà lại căng đét Oxy rồi, thoải mái. Thức ăn chưa cho phép. Mà nó không thấy bảo là không tới được thức ăn. này vẫn còn thức ăn ngâm rồi.
bánh mì tiêu đi. Cứ bánh mì tiêu mà phệt. Áp suất cao lại thủng màng nhĩ đó không đến nỗi thế đâu. Đang thiếu oxy bổ mị rồi đi. Không chịu áp suất cao đâu. Thiếu oxy bỏ sự rồi đây. Không lo đâu. Đợi chơi lốt cái này là xong rồi đấy. Chỉ số calo cao nhưng toàn chưa chế biến. Không, có nhiều đồ ăn được mà. Thức ăn ngâm này, BBQ thì tôi không cho nó ăn rồi. BBQ thì cần đợi chiên ấy nên nữa cơ. BBQ cần chiên part 2, Cần cho vào cá chiên kẹp thịt. BBQ bánh lúa mì rau diếp à. Kể map này trồng rau diếp được thì ăn đấy cũng ngon đấy. Ăn hamburger cũng ngon đấy. Khi nào lên không gian thì Cứ vườn ao chuồng chán rồi lên anh em ạ. Lên không gian mãi chán rồi. Bây giờ cứ vườn ao chuồng chán thì xây đủ các thể loại vườn ao chuồng đi xong rồi là lên nhá. bao giờ hết cái vườn ao chuồng thì lên. Ở chỗ này vẫn chưa móc lên thì sao này? Thằng nào nó cứ rảnh rỗi nhỉ? Thấy Burry với đồ ăn ngâm. Đúng rồi. Có cái bánh mì tiêu 94k kìa. Đấy. Cơ bản là nó đút ở trong này nên nó không lấy được, nó ăn ở trong này này. Trong này nó không lấy được. Bridberry nó không lấy được kìa. Bridberry nhiều lắm nhưng mà nó không lấy được, nó không lấy ra nó ăn được. Nó phải đợi nướng, đợi chiên. Đây này. Có khi là mình thêm một thằng đầu bếp nữa chứ. Thằng này cũng chăn nuôi, thằng này không nấu bếp được. Thằng nào còn nhiều điểm một tí. Thằng này được này, cho phụ bếp đi. Đấy. Cho nó phụ bếp nữa. Suốt ngày ở nhà chỉ có làm nấu bếp thôi. Nấu bếp các kiểu. Còn hai thằng rảnh rỗi ở đâu đây? Nhà bao việc nên nó không xây này. What the fuck? Nè. Như nào ta? Vậy là như nào ta? À, cái này cần thằng ấy, không phải thằng nào cũng xây được. Cần thằng kỹ sư. Cần thằng kỹ sư cơ. Cái thằng kỹ sư cơ điện tử này cơ thì nó mới xây được. Còn thế dây điện thì không xây được à? Dây điện không xây được. Đoạn này này, đào ra đi. Đậu xanh sợ nhà này. Nó biết thì nó
béo. Hiếu này. À, chiều thấp quá không thể làm được. Đi đập phá mấy cái này đi. Tặng mấy cái này đi. Rồi, mấy cái này đi. Đó. Sắp được rồi đấy. Thiếu lợn. Lợn là cái quái gì vậy? Đào đi cưng. Đào đi, đào đi. 안녕하세요. Được rồi đấy. Nốt cái dây điện này nữa là xong rồi. Lúa mì nè, tự thu hoạch đi nè. Đấy, trời ơi. Chị thế là như nào? À đây. Đây. Quên, còn một cái chỗ này quên. Chưa xây xong. Hello. Chào anh em nhá. Rồi, tôi làm xong cái này là chúng ta chuyển sang K2 nhá. Này vẫn chưa thu hoạch được à? Nhìn nó tàn tạ vãi đái. Sao lại vẫn thiếu điện nhỉ? À đây, thiếu cái này và cái này. Đấy, lúa mì về làng. Nhiều quá. Hợp lý. Đổ hết bánh mì tiêu cho thằng. Ôi trời, ngon thế. Ngon quá. Bao giờ mới có máy thu hoạch tự động thì cần gì? Cái đẻ như này nó cũng tự dụng mà. Cái đẻ này không thu hoạch nó cũng tự dụng. Đâu cần đâu. Tôi bật cái tự động thu hoạch cái này này. Giờ em đã vợ người ta. Áo trắng cổ dâu cầm hoa. Nhạc tung tóe thành yến vàng ba. Chuẩn bị xanh sạch đẹp rồi đấy. Cái chỗ như thế này dọn dẹp hết đi cho nó quang đãng.
Ok, thế là xong rồi. K1 chúng ta cho nó đến đây thôi anh em ạ. Xong được cái tự động, mấy cái tự động của mấy cái farm rồi đấy, gần như là tự động hết rồi đấy. Còn cái này nữa, cái này thì cũng tự động luôn, này không cần đệ chăm nữa này. Cái này cần thằng tỉa lông nữa thôi. Cái này nữa thì mấy cái nông trại của thú này thì chắc là để lần sau chúng ta tiếp tục nha. Còn hôm nay chúng ta đã làm được mấy cái tự động, với lại mấy cái tự động của cây ăn này. Đấy. Thêm nữa là được cái máy tinh chế nữa này. Ok, ngon đấy, ngon đấy, ngon đấy. Tập tiếp theo tôi tiếp tục là nuôi cá này, hoặc là nuôi cá với lại, hoặc là tiếp tục tự động với thêm mấy cái này nữa, thêm mấy cái con này nữa này, thêm mấy con vật nữa, nuôi thêm gì đấy. Ok, kẹp đệ, what the fuck. Thôi xong, tự phá đi cơ. Vui tính vậy này. Phá đi. Rồi luôn, nào để nó cũng được im luôn. Ok, xếp cái. Cái khu này bây giờ nó tự biên tự diễn rồi đấy, mình có thể đóng hoàn toàn lại, tự biên tự diễn rồi. Ok, cảm ơn tất cả anh em đã theo dõi. Em đợi vài phút để tôi set up stream K2 nhá. Bye bye.